Chào các bạn, hôm nay bếp nhà cô Mỹ sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một loại sữa hạt. Đó là sữa hạt ốc chó. Cô mời các bạn cùng theo dõi nha. Nguyên liệu để làm sữa hạt ốc chó rất là đơn giản, gồm những nguyên liệu sau: 1 lít sữa tươi, 100g hạt ốc chó, 90g đường, 1 ống vani và 100g nước. Đầu tiên chúng ta sẽ rửa hạt ốc chó cho thật là sạch trên vòi nước, sau đó để ráo. Các bạn nên chọn những hạt ốc chó có màu sắc sáng, hạt to, đều đặn. Khi hạt ốc chó có màu sậm, xám và đen thì các bạn đừng nên chọn ha, bởi vì những cái hạt ốc chó đó nó có thể là nó đã cũ rồi, hạt ốc chó sẽ bị gắt dầu và khi mình nấu lên thì chúng ta rất khó dùng. Sau khi rửa xong, cô sẽ luộc hạt ốc chó này qua nước sôi trong vòng khoảng 3 phút. Sau khi luộc hạt ốc chó trong 3 phút, cô sẽ tắt bếp và xả qua nước lạnh cho thật là sạch. Hạt ốc chó sau khi luộc chín 3 phút, cô sẽ xả sạch và sau đó xay nhuyễn với lại 100g nước. Trong quá trình xay, các bạn sẽ cho thêm sữa tươi để xay chung với hạt ốc chó cho thật là nhuyễn. Cuối cùng lượt qua rây và bắt lên nồi nấu sôi. Cô tiếp tục cho lượng sữa còn lại vào trong rây để lược lấy chất dinh dưỡng từ hạt ốc chó.
Sau khi lượt nhiều lần cho sữa hạt ốc chó thật là mịn, cô sẽ đặt nồi lên bếp và nấu sôi. Trong quá trình nấu, các bạn đảo liên tục để tránh tình trạng khét ở đáy nồi. Khi sữa nóng bốc khói và chuyển sang qua sôi thì cô sẽ tắt bếp. Lúc này chúng ta sẽ cho đường vào trong hỗn hợp sữa và hạt ốc chó. Tùy theo khẩu vị của mỗi người, các bạn có thể cho lượng đường nhiều hoặc ít tùy thích. Và để cho cái hương thơm dễ chịu, đặc trưng của cái mùi sữa kèm hạt ốc chó, chúng ta có thể cho một ít vani. Nếu các bạn nào không thích dùng vani thì chúng ta có thể để cái mùi thơm tự nhiên từ hạt ốc chó. Sữa hạt ốc chó rất dễ làm nha các bạn. Mỗi buổi sáng các bạn nên dùng một tách sữa hạt ốc chó hoặc là một ly sữa hạt ốc chó để có thể cải thiện sức khỏe và bổ sung thêm năng lượng. Hạt ốc chó có tác dụng tốt cho tim mạch, cho não bộ, giúp chúng ta giảm cân, và thật sự nó rất là phù hợp cho những ai đang bị bệnh tiểu đường dùng nó thường xuyên. Cô mời các bạn cùng thưởng thức. Bếp nhà cô Mỹ cảm ơn các bạn đã xem video này. Hẹn gặp lại các bạn trong video kế tiếp. Bye bye các bạn.